Xin chào các bạn. Có một phương pháp để chúng ta dễ dàng chăm sóc những cây hoa lan, luôn có được nhiều hoa. Để làm được điều này, các bạn hãy hồi sinh cho bộ rễ được khỏe mạnh. Và hôm nay, tôi muốn chia sẻ đến các bạn một cách trồng mới. Một cách trồng rất đơn giản. Bằng một loại phân bón hữu cơ rất dễ này, các bạn sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển nhanh. Loại dinh dưỡng này chúng ta sẽ rất dễ tìm tại nhà. Rễ phát triển được rất khỏe mạnh. Và một điều rất tuyệt vời, những cây hoa lan yếu nó có bộ rễ khỏe mạnh hơn. Các bạn có thể trồng cố định trong môi trường trong nước, hoặc chúng ta có thể dùng loại dinh dưỡng này để chăm sóc cho những cây hoa lan khác, đều đem lại kết quả rất tuyệt vời. Một phương pháp trồng dễ và rất tuyệt vời cho những cây hoa lan phát triển và được hồi sinh. Nó giúp cho những cành hoa phát triển nhanh và những cây hoa lan sẽ nở rộ quanh năm. Khi các bạn có những cây hoa lan mua về, lá ở phần gốc đã bị vàng. Đây là những cây hoa lan đã bị nấm. Chúng ta không thể trồng theo cách bình thường nhanh thì cây sẽ rất khó phát triển. Những chiếc lá này nó có rất nhiều nấm và vi khuẩn ở đây. Hãy cách ly ra khỏi những cây khỏe mạnh. Và điều cần làm là hãy loại bỏ chất trồng cũ này ra khỏi cây. Chất trồng rất ẩm ướt đã làm cho những chiếc rễ ở đây đã bị hư. Chất trồng này đã bị mục nát. Các bạn cần phải loại bỏ hết chất trồng này ra khỏi cây. Và đây là chất trồng chỉ phù hợp trong môi trường công nghiệp. Khi các bạn bỏ những chất trồng này sẽ tạo điều kiện cho rễ mới phát triển được nhanh. Sau đó các bạn kiểm tra và cắt bỏ những rễ thối và những rễ bị hư này. Vì những rễ này sẽ ảnh hưởng rất lớn đến quá trình hồi sinh cây. Các bạn cần kiểm tra thật kỹ những chiếc rễ này, vì khi còn sót lại một vài rễ thì nó sẽ ảnh hưởng rất lớn đến hoa lan, nhất là những rễ đã bị thối. Sau đó hãy rửa cho thật sạch. Với những cây hoa lan khi chúng ta cần phục hồi thì cách làm này rất quan trọng. Nếu các bạn không rửa sạch thì nó sẽ sinh ra nấm và vi khuẩn, làm ảnh hưởng rất lớn đến việc hồi sinh.
Sau đó các bạn sử dụng khăn sạch và chúng ta sẽ lau khô lại những chiếc lá này. Và cách làm này sẽ hỗ trợ rất tốt khi các bạn thực hiện hồi sinh hoặc trồng lại những cây hoa lan. Nó sẽ làm cho những cây hoa lan phát triển rất nhanh. Các bạn hãy sử dụng vỏ của một quả chuối đã chín. Nó có chứa rất nhiều dưỡng chất, không chỉ tốt cho hoa lan mà còn rất tốt cho những loại cây trồng khác. Và sau đó chúng ta sẽ cắt nhỏ ra. Các bạn cho tất cả vỏ chuối này vào lọ. Cho vào 500ml nước đun sôi. Các bạn hãy đậy lại và chờ cho nước này nguội. Sử dụng thêm bột quế. Bột quế có tính kháng khuẩn khử trùng và là dưỡng chất hữu cơ, rất tốt để giúp cho hoa lan phát triển được rất nhanh. Và hãy dùng một thìa như thế này. Cho vào 500ml nước đun sôi. Và hãy chờ cho nước này nguội. Sau khi nước này đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Và chúng ta hãy cho nước quế này vào chung. Nó sẽ tạo ra một nguồn dinh dưỡng rất tốt cho hoa lan phát triển và được hồi sinh. Sau đó dùng những miếng bông mềm. Các bạn hãy lau cho những chiếc lá này. Và cách làm này sẽ giúp cho hoa lan khi hồi sinh nó sẽ không bị nấm, không bị côn trùng. Và đây là một trong những cách làm đơn giản, không chỉ tốt cho những cây đang phát triển mà những cây rất yếu vẫn được hồi sinh và phát triển rất nhanh. Sau đó các bạn hãy đặt tất cả những chiếc rễ vào đây. Và chúng ta hãy cho nước này vào. Các bạn hãy để như thế này trong 25 phút. Nó sẽ giúp cho rễ mới được hồi sinh, phát triển rất nhanh. Và phần nước còn lại này, hãy dùng nó để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Nó giúp cho hoa lan của các bạn không bị nấm, không bị côn trùng.
Và chúng ta có thể áp dụng cách làm này mỗi tuần một lần. Lá sẽ xanh, cây sẽ được khỏe mạnh và là một trong những dưỡng chất để loại bỏ bụi bẩn trên hoa lan rất hiệu quả. Nó giúp cho những chiếc lá mới phát triển rất xanh và rất tốt. Nếu hoa lan của các bạn bị nấm hoặc bị côn trùng thì đây là một trong những lựa chọn rất tốt. Lá rất xanh và rất căng bóng. Hoặc các bạn cũng có thể dùng nó để chúng ta tưới phun sương cho những cây hoa lan khác. Nó giúp cho những cây hoa lan của các bạn luôn được xanh tốt, rễ được hồi sinh, rất khỏe mạnh. Và đây là dưỡng chất hữu cơ rất tuyệt vời cho mọi loài hoa lan đua nhau phát triển được rất nhanh. Các bạn nhớ phun dưới mặt lá này, vì nó luôn có chứa rất nhiều nấm và côn trùng ở đây. Những chiếc lá trở nên xanh mướt. Một trong những loại phân bón rất tuyệt vời cho những cây hoa lan của chúng ta. Sau đó các bạn hãy tưới nó vào gốc của cây. Bộ rễ sẽ được bảo vệ rất tốt và rất hiệu quả. Hoa lan sẽ được xanh và phát triển được khỏe mạnh hơn. Sau đó các bạn lấy cây hoa lan ra. Và đến lúc này, tất cả những dưỡng chất có từ dinh dưỡng hữu cơ này đã được bộ rễ hấp thụ rất tốt và rất hiệu quả. Các bạn kiểm tra lại cành hoa. Nếu trên đây có những phần này thì nó sẽ được hồi sinh thành những cành hoa mới. Còn nếu không có thì các bạn nên cắt bỏ để nó dồn dinh dưỡng giúp cho cây hồi sinh. Sau đó các bạn sử dụng bột quế. Và chúng ta hãy bôi vào phần này của cành hoa. Và hai phần này các bạn cho một ít bột quế vào đây. Nếu như những phần cắt của rễ đã bị tổn thương hoặc đã bị thối, các bạn cũng bôi vào. Sau đó hãy để cây ở nơi mát trong một ngày. Và nếu những cây hoa lan của các bạn khi chúng ta trồng có những chiếc lá bị thối như thế này thì các bạn hãy cắt ngang đây. Vì trong quá trình trồng những cây hoa lan thì không tránh khỏi những việc cây bị thối. Nó sẽ ảnh hưởng đến những cây hoa lan khác rất nhanh do côn trùng cắn phá. Sau đó các bạn sử dụng bột quế và chúng ta bôi vào đây. Khi các bạn làm cách này thì chúng ta sẽ ngưng tưới nước cho cây từ 3 đến 5 ngày. Khi phần này khô hẳn thì các bạn sẽ chăm sóc lại bình thường. Và sau một ngày, khi các bạn thấy tất cả những chiếc rễ này nó đã được khô lại thì chúng ta sẽ rất yên tâm để giúp cho cây hồi sinh. Và cách làm này để giúp cho cây không bị thối, các bạn sẽ đặt tất cả những chiếc rễ vào đây. Sau đó chúng ta sẽ sử dụng nước lọc. Các bạn hãy cho vào.
Nước chỉ vừa chạm vào một vài chiếc rễ ở đây. Các bạn chỉ kiểm tra để thêm nước. Và nếu nước bị bẩn, chúng ta hãy thay. Nếu những chiếc rễ ở đây có một trong những chiếc rễ bị thối, hãy cắt bỏ và thay nước. Đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Nó sẽ giúp cho những chiếc rễ này được hồi sinh, cây phát triển được khỏe mạnh hơn. Và với cách làm này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn luôn được hồi sinh rất nhiều rễ khỏe mạnh và rễ phát triển rất tốt. Một trong những cách để các bạn có thể giúp cho hoa lan của chúng ta được hồi sinh, có được bộ rễ khỏe mạnh hơn. Luôn có nhiều cách trồng và nhiều cách chăm sóc khác nhau, nhưng đây là một trong những cách trồng rất dễ. Nếu nước ở đây bị bẩn, các bạn hãy thay. Sau đó chúng ta sẽ đặt tất cả những chiếc rễ vào đây. Và các bạn hãy cho nước mới vào. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan rất yếu của các bạn được phát triển rễ rất tốt. Và cách làm này sẽ tăng cường những chiếc rễ nhỏ, giúp cho cây trao đổi chất. Rễ mới sẽ phát triển được tốt hơn dù là những cây rất yếu ớt. Mình khuyên các bạn nên sử dụng các chất hữu cơ để chăm sóc hoa lan của chúng ta. Nó sẽ được hồi sinh, phát triển rất nhanh về những chiếc rễ. Và cũng là cách để giúp cho những cây hoa lan yếu được hồi sinh nhanh hơn. Luôn có những cách làm đòi hỏi các bạn cần phải có sự kiên nhẫn. Rễ rất xanh và rất khỏe. Và điều này cũng sẽ tạo điều kiện giúp cho các bạn có được những chậu hoa lan xanh tốt. Và nó cũng sẽ giúp cho những cành hoa được phát triển tốt hơn. Lá mới phát triển rất tốt. Những cây hoa lan rất nhỏ, nó vẫn được hồi sinh, phát triển rễ rất tốt. Hy vọng từ những cách làm này sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều, để hoa lan của chúng ta được phát triển nhanh và dễ hơn. Mình luôn có thêm nhiều phụ đề và có chia sẻ nhiều cách để các bạn dễ dàng lựa chọn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.